Chào tất cả anh em, hôm nay mình lên 2 con Zippo tàu chiến, Zippo La Mã. Một chiếc sản xuất năm 1997, một chiếc sản xuất năm 1998, con này năm 1997. Tình trạng là new full book nha. Vỏ đồng mạ rôm bóng nha. Tàu hình tàu chiến khắc ăn mòn đổ sơn. Con này nó còn tem nên mình không có khui ra nên không có xem được trong cái ruột. Con này sản xuất năm 1998, vỏ đồng mạ rôm phay xước, tình trạng cũng là hàng điêu, nhưng con này thì tháo tem rồi. Ruột trùng luôn nha. 14 La Mã. Con này thì nó không phải khắc ăn mòn mà nó sơn hấp nhiệt nha anh em. Cái hình này là sơn hấp nhiệt hai mặt. Hình ảnh chi tiết và giá bán mình để trong phần mô tả, anh em bấm vào đó xem giùm mình nha. Rồi mình kết thúc video tại đây. Chào tạm biệt anh em, hẹn gặp lại anh em vào những video sau. Bye bye.